Hello anh em, thì ngày hôm nay thì mình đang có mặt ở Nam Định. Mình vừa phóng từ trên Nam Định về xong. Thì ngày hôm nay mình về thì vừa lúc là có 2 đơn hàng, ba đơn, nhưng mà mình mới hiện tại mình đang cầm 2 đơn thôi. Thì bây giờ mình sẽ unbox quay và xem. Thì đây chính là 2 món đồ mà sắp tới mình sẽ chuẩn bị làm tiếp một clip nữa unbox. Đấy. Món đồ ngày sáng ngày mai sẽ là một con vỏ cây to hơn con vỏ cây hiện tại mình đang dùng. Đấy. Còn đây chính là 2 món đồ mình chuẩn bị trước. Đấy, đây là con bộ keycap. Đây là bộ keycap thì đây này, viền đen xuyên nét, đấy, mạch xuôi. Đấy, mạch xuôi. Còn mình tại mình đang có một con bàn phím kia, đó chính là mạch ngược, đó, phím nó ở trên. Bây giờ mình sẽ unbox cái con này trước nhé, còn con này mình sẽ để sang bên. Con này là con K3 Luxury của con Jiulang. Con này mình dùng con này mình lấy từ hồi cuối tháng 5 vừa rồi, nhưng mà đây ý là con này là cái cáp nó giữ nó trên. Đấy, thì bây giờ mình sẽ mở cái bộ keycap mới ra để mà thay vào đây. Mình chán bộ keycap này thôi, mình thay keycap mới cho nó thay đổi tí cho nó đỡ xấu như vậy. Không biết có đủ phím không nữa cơ. Ui, nặng phết em ạ. Bộ keycap nặng phết. Nó gập vào đôi nha em ạ. Đây, mở ra là sẽ như thế này. Ui, cái này là full phím rồi nha em ạ. Full ý là phím 100%. Ok đấy. Bây giờ thì mình sẽ mở ra, rồi mình sẽ thay lên luôn cho em xem. Ui, xịn phết nha em ạ. Nó gấp đôi, nhìn trông nặng, nhìn có vẻ là xịn sò đấy. Bây giờ mình sẽ kiếm chỗ mình mở ra phát. Cái này nó ép dập vào, nhưng mà giờ biết mở cái gì đây. Chắc mình cắt đôi để xem như thế nào. Mình lấy những con này thôi, còn lại những con kia mình sẽ để yên trong hộp, không động vào, tránh bụi bẩn. Sau này mình có cần thì mình sẽ bỏ nó thay. Nếu mà sau này mình chơi lên 100%, layout 100% thì mình sẽ bỏ nó mình thay. Không thì mình sẽ cứ mãi mình để trong này thôi. Ok. Đây là có cái bên này thì chắc là 1/2 thôi. Còn bên kia là 1/2 còn lại. Đấy. Tổng gói có vẻ kỹ phết. Mình để bên này sang bên tí, mình cứ ở đến đâu mình mở đến đấy. Ok. Đây, mình sẽ lấy ví dụ con phím Space em xem. Đó, đây là như ABS này ạ. Đây. Đấy, nhìn trông xịn xó phết. Có phải mình đứng hơi chắn ánh sáng hay sao ấy. Đấy, đây là phím mạch xuôi mạch ngược. Sao đéo nét được với ta. Đấy. Cái này có vẻ cong cong kiểu gì nhỉ mình. Chắc do nhựa thôi, tôi không quan tâm. Đây là toàn bộ phím. Đấy, hàng ép kìa, đeo các kiểu này. Mình thấy có vẻ cũng ok. Để xem nào cảm giác gõ nó sẽ hơn phím kia. Bây giờ mình sẽ rút cái này ra. Trước khi rút thì mình sẽ thử cảm giác gõ bấm xem như thế nào. Đang có thể nghe tiếng keycap này, để tí mình so sánh em xem. Đây. Cảm giác gõ bấm này. Đây là phím Space này. Đó, ok. Giờ mình sẽ bắt đầu thay phím mới em xem nhá. Mình sẽ lấy con keyboard này, mình sẽ nhấc hết toàn bộ ra để mình cho này sang bên, không tí nhẫn nộn. Nhẫn nộn này phải mất công tỉ mệt. Ok, anh em chờ tí, mình sẽ tô nhanh đoạn này.
thì tại mình đã tháo hết toàn bộ ra rồi, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình thay vào nhau nha. Thì trong là đây, sau khi mình tháo thì em có thể thấy ở đây là mình tự dưng có một con xe xanh nó nổi ở đây đúng không? Thì đây là con gì nhỉ, Switch Fantasy. Nói chung là mình thay vào cái phím space để mà cảm giác nó gõ nảy hơn ấy. Đấy, con này thì trong là cảm giác bấm của mình ấy, nếu mà so sánh với con RAW, con màu nâu ấy, đây thì anh em có thể thấy ở đây là mình có một con mạch cũ của con cũng là Yunnan nhưng mà ca mấy mình chẳng biết nữa. Đấy thì con này thì mình đang có ở đây là 1, 2, 3 loại switch. Đấy là red này, blue này và brown này. Thì mình cảm giác bấm của con Fantasy này thì nó cũng chẳng khác gì con brown cả anh em ạ, giống hệt nhau ấy. Đấy, nhưng mà cảm giác con Fantasy này nó nảy hơn con brown này tí thôi. Con này cảm giác bấm thì vẫn như thế thôi, nó nảy hơn nhiều. Còn red thì trong là bên này như nhau hết rồi. Bên này blue thì hơi kêu. Đấy, em bỏ qua mạch này. Mình tính mua switch về mình thay, mình giã hẳn hết chỗ này ra mình thay. Con này thì nó không có hot swap. Mình nói nhanh quá mình bị ngọng nhỉ. Đấy, con này thì trong là phải giã hẳn ra mới thay được. Nhưng mà mình ngại động vào đến cái mấy hàn em nhỉ. Từ hàn ra là chết mạch. Đây cái phím cũ hồi nãy ấy, mình hàn các kiểu đào điều nhiều quá cho nên là cái mạch của mình nó nát ra, nó mới hỏng. Đấy cho nên là con này mình sẽ thôi mình không động đến nó nữa kiểu mình cứ tháo ra tháo vào ấy, nó hỏng đến nó mạch cái kiểu phiền á. Thôi nên là thôi mình chỉ thay mỗi con Fantasy này vào đây thôi. Đấy, còn lại những phím khác mình không động vào một cái gì khác. Ok, bây giờ không nói nhiều nữa, mình sẽ bắt đầu mình thay luôn cái bộ ghi card mới này vào nha. Thì đây là con phím space này, bây giờ mình sẽ lắp luôn vào. Xem nào có đúng lỗ không. Ồ, cảm giác nó xịn hơn phím cũ của mình ấy. Cái con phím space của mình, cái con cũ này, cảm giác nó hai đầu của nó bị kênh như nhau ấy. Ấn bên nọ thì lại đẩy bên kia lên, bấm bên kia đẩy bên kia lên. Đấy, con mới này bây giờ bị ấn phát này nó không bị đẩy bên kia đi, nó xuống cả hai đều luôn. Thôi để tí mình sẽ cho nghe tiếng sau. Bây giờ mình sẽ đấy đã đi nắp phải đã, em chờ mình tí. Đéo nhét nước vậy. Phím mới chặt phết nhưng mà đè mãi mới xuống được. Ui vãi, có hàng phím gì nhưng mà nạ vãi. Phím enter mà nó cứ kiểu cong cong ấy. Rồi mình đéo nhớ cái này là phím nào rồi. Tám, 5, 2, 8 này. Ủa phím 5 đâu rồi? 2, 3. Phím 5 đâu?
Đùa. Đùa nhau à? Điều thấy phím số 5 đâu anh em ơi. Ê khoan nhờ, mình có vất nhập thêm cái kia không đây? Nãy cho thiếu mình à? Wow. Ê. Phim số 5 đâu, what the fuck? Không thể nào thiếu được. 6 này, 3 này, có 9 rồi, không thấy 5 đâu. Mình phải đi nộp hết lại cái đống kia rồi. Có không luôn, không có 5. Bịp nhẹ. Nghi mình vất sang bên đống kia chứ, phải đủ đầy đủ chứ. Đây, hàng số nó phải đầy đủ chứ nhỉ. Mình nghĩ mình sẽ tìm những cái phím màu này để mình xem. Đang chờ tí. Control này, chù này, Big down này, FN này, insert này, num lock này, F7, F5, sound, ART, đeo, what the fuck, đâu rồi? Nhẽ nào rồi nhạc trong này mà tìm mà không thấy luôn. Cái này nãy thì mình vứt xa rồi, không thể nào rơi đến đấy được nhỉ. Nã thế nhỉ, hay rơi đất nè, không có. Cái phím số 5 đâu rồi? Đùa nhau chứ. Đây phím 0, phím 9, pick down, pick up, insert, n, pick up home này, cộng bằng 0. Hay nha. Không thấy phím số 5 đâu nhỉ. Chấm hộp không có. Phím số 5 đâu? Trời ơi, không thấy luôn. Hay đấy. Mẹ chẳng nhẽ nộp lại video xong rồi cân nãy thì có phím số 5 hay không? Mình nhìn đây không có. Nếu mà rơi thì nó đã ở dưới này. Không thấy đâu nhỉ. Ảo thật đấy. Phím đeo, phím insert này, không có phím không này. Mẹ không có nữa, phải ấn bừa lên ạ. Hay nhỉ. Enter này. Cộng này. Ui trời ơi, chết mẹ rồi. Mình kéo mạnh quá nó nên cả con cái cáp luôn. Cái con này vãi rồi. Mày thế. Thôi cái cộng xuống. Rồi bắt đầu đi tìm con số 5 nào. Mà nó tự dưng mất được cái hay gì. Hay thật đi. Để mình đọc lại phát. Mình sẽ đọc những cái con màu này, tại vì nó sẽ không có màu trắng. Đọc lại một lượt xem nào nó ở đâu nào. Đừng có mất chứ. Không thể nào mất được. Đi xuống. 2 cái đây. Hình như không có rồi. Cái nãy mình có một hộp 5 thấy có số 5 không, là nó phím khác. Đùa chứ. Không thấy rồi. Đang chờ tí mình xem lại video xong cái nãy mình một hộp có con số 5 hay không. Mẹ nó mất này tới mới hay. Mình bó tay đi mà. Sau khi tìm một hồi mình rò hết lại bắt được phím này xem là có cắm nhầm con số 5 đâu không, nhưng mà
Không thấy luôn. Toàn đầy đủ hết phím rồi, vẫn không thấy con số 5 đâu. Có cái phím này bẩn bẩn cái gì chứ? Chỉ có con hàng số 5% này thôi, còn lại không thấy con số 5 nó ở đây. Mình nhìn kỹ lắm rồi đấy. Mẹ chẳng nhẽ mất được con số 5. Không thể nào. Nó có nhưng mà kim bị rơi đâu mà nó nhẫn nội trong này. Mình đã tìm mà không thấy đâu. Thế mới hay. Thôi cho nên là bây giờ mình quyết định mình thay vào đó mình cho cái khác mà. Mình thấy ở đây có một con cũng khá là lạ lạ. Đây này. Nó có hai cái mũi tên nó chéo vào nhau, kiểu hai cái mắt trong game, trong anime, trong cái phim hoạt hình ấy. Mình nhìn kỹ lại xem nào, thấy không? Không thấy. Cái chiếu không có. Nạ. Thôi mẹ nó cho mẹ bừa con này vào. Nhưng mà cái nào nặng nóng màu cái gì nhưng mà đừng có con đen nổi ở đây trông khó chịu nhỉ. Nữa cày thế đi nục lại trong hộp không có. Ô nói gì đâu này, cắt được nó quần không có. Kiếm anh cái túi đen đen nãy mình rồi. Không có con gì nhỉ, không lại rồi. Rồi nha, mình sẽ bỏ riêng những con này sang bên. Đấy, nọc hết lại một lượt. Đấy, rồi đấy, mày bán này. Từ ra mình sẽ kiếm một cái gì đấy mình đợi riêng sang bên, trò tránh nhầm lẫn. Chờ tí mình kiếm cái hộp nữa. Rồi, xem hộp này có gì không mình nhét vào phát. Chưa có gì. Đây mình sẽ bỏ một cái vớ vẩn ra, mình nhét vào. Ok, đây mình sẽ nọc đúng những cái con nó mạch xuôi sang bên này để mà phân loại. Cái tôi này, ship này, cái này, cái này, ship này, ăn tê này, ship, 5 ship này, ship nữa này, chiều này, cần tôi này, cách này, thế rồi, bỏ sang bên này, đeo này, cái chéo này, cái này, cái đao này, cái này, đeo cái này, số cuốn lốc này, tận dụng này, tận dụng này, tận dụng vào cái này, cái này, 5 nhát đi, pick up, không, không, hết rồi, pick up này, pick up này, insert này, home này, rồi. Mình đi tìm lại xem nào còn không. Giờ mình sẽ nục lại đúng này. Nhìn dễ mình trong loại này cho đến nhanh. Mình sẽ tìm những con sám sám luôn. Không phải này. Không này. Không có này. Không phải này. Không phải. Không phải. Không phải luôn. Quá lạ. Không phải. Ô. Ảo thật đấy, không có thật. Giờ kiếm một cái hộp để vào đã. Đúng. Đây, vẫn còn một hộp nữa. Poco X6 Pro. Nhét nốt mấy cái này ra để em quý. Mẹ mày. Tôi không có gì. Ui giời. Thế bà mẹ mày dính keo này tí dọn sau nhét đấy đã. Mình không ngờ trên đời này có phép thuật mất được con số 5. Chắc mai phải đánh đều con số 5 xem là có trúng không hay là mất. Mẹ rõ ràng là con nãy mình mở hộp ra là vẫn còn nhìn thấy con số 5. Mình xem lại video đàng hoàng vẫn thấy con số 5.
đầy đủ hàng phím không mất con nào. Thế đó là nó ấy ra thì lại không thấy đâu, mà nhìn không thấy mất rơi đâu cả. Hình như mình còn chỗ mình chưa tìm xuống. Trên này gầm bàn cũng không thấy đâu. Thế chiếu không có. Không có. Thì mình nhìn hết gầm bàn nữa, không thấy đâu. Quay lại. Đây là một điều phi thường. Không thể ngờ rằng trong chốc lát biến mất được con số 5. Hay thế chứ này. Vậy là mình lại mình dọn cái đống này đã, rồi mình sẽ test âm thanh xem. Ok. Mẹ mày xong đầu tí nữa bắt đầu thấy này. Rồi tí mà thấy cười ỉa luôn. Ok, xong. Bây giờ là mình sẽ cắm vào, mình sẽ test âm thanh xem. Nhìn có vẻ đẹp đấy, nhưng mà chẳng biết nó sẽ nét lủng như nào đây. Nhìn kỹ nạn lần cuối nào. Ok, xác nhận là không thấy đâu. Xác nhận không thấy đâu thật. Mấy nhìn cứ sao sao nhỉ. Rồi, cắm vào nào. Xấu vai. Đéo thấy nét đâu cả. Nhìn như cứt thì nhỉ. Chả thấy nét gì cả, nét tối vãi. Ui giời, nhìn ta ra cái oi. Để tắt điện thử nhau xem. Vâng, mẹ phải đéo nhìn thấy gì luôn. Nhìn xấu vãi cứt. Đúng là xuyên nét ngược, nhưng mà lắp phím kia vào thì nó sáng hơn nhiều, nhưng mà lắp cái này vào thì như cứt thật. Xem nào, để xem cảm giác gõ như nào. Thử nghĩ em mất bỏ 160 rồi, ở 170 mua được bộ này về nó vứt đi à. Thôi chắc cứ để đây rồi, để mình test xem mở hiệu ứng đi xem nào, đúng không? Vâng, nhìn càng như cứt hơn. Phèn vãi. Phèn lắm rồi mà. Nhìn cậu đéo gì. Em nhìn này. Tối tăm mù mịt. Nhìn cậu đi xí. Thật nhé vứt đi. Ui giời. Tầm mắt độ sáng rồi đấy. Rồi nhanh đây, độ sáng đây. Nhìn sao sao vậy mà. Tối vậy. Chẳng nhìn thấy phím đâu mà. Mẹ phí tiền nhỉ. Đây, để sáng này thì nhìn thấy, nhưng mà nếu mà để hiệu ứng kia thì coi như là mù. Bên em nhìn thấy không? Để mình soi cận cảnh em xem. Đây là sau khi mình thay cái cáp ngược vào. Chả biết xuôi ngược, quên mẹ rồi. Đấy, đây là cái chữ nó ở hông rồi này. Mà đây mình lại nét ở trên chứ không phải nét ở dưới. Nếu mà nét nó ở dưới chỗ này thì nó sẽ sáng cái phím này lên. Nhưng mà nét của mình nó lại ở trên đầu phía trên này. Đây này, nếu mà nhìn từ phía này thì nét nó ở trên này. Nếu đúng là nếu mà lắp bộ keycap này vào thì nét nó ở dưới chỗ win này này. Đấy, nó ở phía bên tay dưới này. Rồi là nét nó ở trên thì nó lại dọi đi đâu, nó càng dọi cái nét chữ này gì à. Nhưng cái chữ này nó sáng là do ở cái phím dưới này phản lên, chứ không phải là do phím của nó phản lên đâu. Ỉn xấu vãi. Thấy nha, phí tiền thật. Thôi đã lắp rồi thôi dùng tạm. Giờ thay ra tháo vào mất thời gian lắm. Thôi sẽ hoan hỉ cho qua em ạ. Xấu quá. Mình cứ nghĩ là sáng thôi, anh ngờ có nghĩa là tối như này đâu. Nhìn tối rầm rầm ấy em ạ. Ui giời. Anh em nào mua điện chơi như mình nhằm cân nhắc. Mình là chật bạch, mình chơi về mình mua về mình chơi em xem, quay em xem vậy thôi, chứ mình cũng là gọi là nghịch ngu. Tự nhiên mua bộ này về đâm ra nhìn nó xấu vãi. Em nhìn thấy không? Xấu rầm rầm ấy. Tối nữa. Led RB nhìn tất phản lên cái phím này tối. Trông chán.
thôi hoan hỉ nhé, coi như mình chưa làm, coi như là mình nghịch ngu hôm vậy. Đấy thôi cái video đây, và từ từ quay cái clip test âm thanh cho xem nữa. Thì đây mình để mic ở đây đã. Đây nghe âm thanh này, phím space này, như cứt này em ạ, còn thua cái phím cũ ấy, cặp cạch ấy. Mình nói thật chẳng khác gì phím cũ cả, thậm chí còn xấu hơn nữa, xấu hơn phím cũ của mình ấy. Thôi video đây chả có gì để nói cả. Bye bye nha, hẹn gặp lại anh em ở cái đường ngày mai. Bye bye.